Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Tôi bình thản, tôi không cần. Cô giữ lại cho An Giật đi. Nói xong tôi hất tay Trương Giao chuẩn bị rời đi. Cũng đúng lúc đó, Trương Giao nhìn thấy chiếc vali trong tay tôi. Nét mặt cô ta lập tức thay đổi. Lập tức kéo tay tôi lại, cô định làm gì? Tôi nhìn cô ta, ánh mắt không gợn sóng. Tôi kéo vali, cô nói tôi định làm gì? Rõ ràng là muốn rời đi. Anh cô thích An Giật. Cô cũng luôn nói muốn An Giật làm chị dâu. Giờ tôi chủ động ly hôn, rút lui nhường vị trí. Trương Giao nghe vậy, trợn to mắt, cả người như bị đóng băng, như không dám tin vào những gì vừa nghe thấy. Dù sao trước đây tôi yêu Trương Nhược Nam đến mức nào, cả giới đều biết. Giờ tôi lại nói đi là đi. Cô ta như vừa hiểu ra điều gì, ngay cả giọng điệu cũng run lên vài phần. Hứa Vân Uyển, đừng có giả vờ nữa. Cô yêu anh tôi như vậy, khi trước mặt dày đến mức nhất định phải cưới anh ấy. Giờ sao có thể chủ động đề xuất ly hôn? Tôi hiểu rồi. Cô đang chơi trò lùi để tiến, đúng không? Nói cho anh biết, chiêu này với anh tôi không có tác dụng đâu. Tôi bình thản, là thật hay không? Bản thỏa thuận ly hôn đặt ngay trên bàn đó. Em có thể tự đi kiểm tra. Trương Giao, em cứ giữ tay tôi mãi thế. Chẳng lẽ không nỡ để tôi đi sao? Lời vừa dứt, Trương Giao lập tức nổi khùng. Vội vàng buông tay tôi ra, làm gì có chuyện đó. Tôi còn ước cô đi ngay bây giờ ấy. Cô mà đi rồi, tôi lập tức đốt pháo ăn mừng. Anh tôi mà biết cô chủ động rời đi, không biết sẽ vui mừng đến mức nào. Không hiểu sao, câu cuối cùng của cậu ta lại nói không vững vàng. Còn tôi thì chẳng buồn nhìn nữa. Chỉ buông một câu, vậy thì chúc mừng các người như ý nguyện. Rồi rời khỏi cánh cửa đó. Nhìn bóng lưng tôi không chút do dự. Lần đầu tiên Trương Giao có cảm giác mọi thứ hoàn toàn mất kiểm soát. Trong lòng đột nhiên hoảng loạn. Vội vàng gọi với theo, Hứa Vân Uyển. Cô định đi đâu vậy? Không nói với anh tôi một tiếng sao? Tay tôi kéo vali hơi khựng lại. Tôi quay đầu nhìn Trương Giao. Cũng nhìn về căn biệt thự phía sau em ấy. Vì báo ân, tôi đã giả vờ yêu Trương Nhược Nam suốt 5 năm. Trở thành kẻ trong miệng họ gọi là mặt dày bám giết lấy anh ấy. Vì báo ân, tôi đánh mất giấc mơ. Từ bỏ tương lai. Cũng từ bỏ chính mình. 5 năm qua tôi cố gắng làm một người vợ đảm đang. Tận tụy quán xuyến mọi việc lớn nhỏ trong nhà. Nhưng chưa từng nhận được chút tôn trọng nào. Chưa từng có lấy một phần là chính tôi. Cuộc sống bị đè nén như thế. Tôi đã sống trọn vẹn 5 năm. Cuối cùng tôi đã trả xong nghĩa. Cuối cùng tôi cũng có được tự do. Lần đầu tiên tôi mỉm cười. Một nụ cười thật sự. Một nụ cười tự do. Tôi sẽ sống một cuộc đời thuộc về chính Hứa Vân Uyển. Từ nay về sau, tất cả nơi này chẳng còn liên quan gì đến tôi nữa. Không bao giờ gặp lại nhà họ Trương. Không bao giờ gặp lại Trương Nhược Nam. Tôi nhẹ nhàng vẫy tay như chút bỏ gánh nặng. Dưới ánh trăng, kéo vali biến mất vào màn đêm thăm thẳm. 3 ngày sau, Trương Nhược Nam mới tranh thủ về nhà lấy quần áo thay. Vừa bước vào, anh đã theo thói quen gọi tên tôi. Nhưng gọi mấy lần, chỉ có vài người giúp việc bước ra. Họ nhìn anh, ngập ngừng mãi mới dám cúi đầu nói. Phu nhân Hứa không có nhà. Anh thay dép đi vào. Lại là không có nhà. Lần trước khi tôi bị bỏng ở quán lẩu, về nhà cũng là tình trạng này. Không nói lời nào, lặng lẽ biến mất đi vẽ mấy ngày. Lần này cũng thế. Anh lại đi viện cùng An Giật trước. Trước khi đi, tôi còn rộng lượng nói rằng mình có thể tự đến bệnh viện. Giờ lại giận dỗi bỏ nhà đi. Cảm giác bực bội trong lòng dần biến thành một cơn giận không thể gọi tên. Trương Nhược Nam vừa bước đến sofa, đã nhìn thấy tập tài liệu đặt trên bàn. Nếu là ngày thường, anh sẽ chẳng buồn liếc mắt. Nhưng hôm nay, không hiểu vì sao lại đưa tay cầm lên. Dòng chữ to đùng rõ ràng, thỏa thuận ly hôn. Đập thẳng vào mắt anh. Và bên dưới mục ký tên của bên nam, chính là tên của anh hiện rõ ràng. Trong khoảnh khắc, gương mặt anh trở nên vô cùng lạnh lẽo. Ánh sáng trong mắt cũng tắt ngấm. Chỉ còn lại u ám lạnh lẽo. Anh đưa tay chạm lên chữ ký của mình. Phát hiện đó không phải in, cũng không phải giả mạo, mà là do chính tay anh viết ra. Nhưng trong trí nhớ của anh, hoàn toàn không có ký vào giấy ly hôn. Đột nhiên đôi mắt anh khẽ nheo lại. Bất chợt nhớ lại sáng hôm đó ăn bữa sáng kiểu Tây. Hình như cô ấy đã đưa cho tôi thứ gì đó, bảo anh ký tên. Chỉ là khi đó bận nhắn tin với An Giật, nên không để ý. Giờ nghĩ lại thì đó chính là thỏa thuận ly hôn. Tập tài liệu trong tay anh bị xiết đến nhăn nhúm, sau đó bị xé thành từng mảnh, bay tứ tung khắp nơi. Tôi ly hôn với cô ta. Đây chẳng khác nào trò cười lớn nhất thế giới. Người yêu anh ta đến mức có thể nhảy xuống biển vì anh ta.
Anh ta bao lần bỏ rơi tôi mà tôi chẳng giận dữ. Chắc do dạo này anh quá quan tâm đến An Dật, khiến tôi có chút ghen. 5 năm rồi, ghen cũng là chuyện bình thường. Dù sao tôi rồi cũng sẽ quay về. Nếu vẫn chưa về thì sao ư? Tôi chắc chắn sẽ về. Trương Nhược Nam tin như thế. Dù sao trên thế giới này ngoài tôi ra, không ai yêu anh ấy đến vậy nữa. Những ngày sau đó, tất cả người giúp việc trong biệt thự đều ăn ý không nhắc đến tôi nữa. Mãi đến hôm đó, Trương Nhược Nam từ bệnh viện đưa An Dật về. Nhìn bát cháo nhạt nhẽo trước mặt, Trương Giao lập tức ném thìa xuống bàn. Gào lên, cháo này ai nấu vậy? Hứa Vân Uyển đâu? Bảo cô ta nấu lại cho chúng ta một bát khác. Người giúp việc bên cạnh do dự lên tiếng. Phu nhân mấy ngày nay không về nhà. Nghe vậy, Trương Giao trừng to mắt. Hứa Vân Uyển vẫn chưa quay lại. Anh ta vẫn tưởng lời tôi nói về ly hôn chỉ là đe dọa. Dù sao nhà họ Trương cũng là hào môn duy nhất trong đời mà tôi có thể bám víu. Người bình thường sao có thể không giữ chặt lấy. Nghĩ đến bản thỏa thuận ly hôn đã nhìn thấy hôm đó, anh ta ngẩng đầu trầm tư suy nghĩ. Nghe người giúp việc nói, Trương Nhược Nam cũng đã nhìn thấy bản ly hôn đó khi trở về. Anh ta đã xé nát rồi ném vào thùng rác, cắn môi, quay sang nhìn An Dật bên cạnh, người vẫn yên lặng ăn cháo, tựa như chẳng nghe thấy cuộc trò chuyện giữa họ. Anh cậu ta đã mong ngóng An Dật bao nhiêu năm, giờ An Dật cũng có ý quay lại. Tôi còn ly hôn, rút lui. Lẽ ra anh cô ta nên vui mới phải. Trương Giao quay đầu nhìn Trương Nhược Nam, thấy anh ta nhíu mày, có vẻ như rất khó chịu vì tôi mãi không quay về. Nghĩ đến tôi, trong lòng anh ta lại dâng lên một tầng oán khí. Đi thì đi, còn khiến cậu ta phải bận lòng. Sau bữa ăn, An Dật được người giúp việc dìu lên lầu nghỉ ngơi. Trương Giao nhìn Trương Nhược Nam vẫn ngồi nguyên tại chỗ, nghĩ một lát rồi lên tiếng, anh à, khi nào anh cho An Dật danh phận vậy? Em mong chị ấy làm dâu bao nhiêu năm rồi đấy. Trương Nhược Nam ngẩng phát đầu lên, em nói gì cơ? Từ nhỏ Trương Giao đã có phần sợ người anh này, không khỏi co người lại một chút, nhưng vẫn bướng bỉnh nói, Hứa Vân Uyển đã ly hôn với anh rồi. Anh cũng không yêu cô ta. Tại sao không đến với An Dật? Em biết anh ly hôn với Hứa Vân Uyển từ bao giờ? Cô ta nuốt nước bọt. Hôm trước anh bảo em đưa thuốc cho Hứa Vân Uyển ấy. Em tình cờ thấy bản ly hôn. Lúc đó chỉ nghĩ chị nói đùa thôi. Nhưng thấy chị mãi không quay về, em mới tin là thật. Nghe xong lời đó, sắc mặt Trương Nhược Nam càng thêm âm trầm. Không cần nghĩ cũng biết, tờ ly hôn mà tôi để lại khi ấy không phải là do giận dỗi, mà là thật sự muốn ly hôn. Anh ta đập mạnh tách cà phê xuống bàn. Tôi yêu cô ta như thế, vậy mà cô ta lại muốn ly hôn. Cô ta những năm nay đúng là chiều tôi quá mức rồi. Hơn nữa ly hôn với ta xong, tôi còn đi đâu được nữa chứ. Gọi điện cho tôi, bảo cô đừng giận nữa, mau quay về. Người giúp việc há miệng, mặt đầy khó xử, trước đó chúng tôi có gọi cho phu nhân rồi, nhưng không liên lạc được. Trương Nhược Nam lấy điện thoại ra mở danh bạ, lướt lên lướt xuống, mới phát hiện mình căn bản không lưu số của tôi. Lần trước toàn là trợ lý giúp gọi, lấy số từ người giúp việc. Anh ta gọi đi, nhưng bên kia chỉ vang lên giọng máy móc. Số máy quý khách vừa gọi hiện không tồn tại. Tôi vậy mà đã hủy số. Người đàn ông nhìn màn hình tối om, ánh mắt dần trở nên phức tạp. Anh ta đột ngột đứng dậy lao ra ngoài, mặc cho Trương Giao phía sau gọi thế nào cũng không ngăn được. Đến khi dừng lại chờ đèn đỏ, Trương Nhược Nam mới bình tĩnh lại. Giờ anh ta phải tìm tôi ở đâu? Tôi từ nhỏ đã không còn cha mẹ. Khi được nhà họ Trương tài trợ, tôi sống tại viện Phúc Lợi. Trong tiếng còi xe phía sau, anh ta quay đầu xe hướng về phía viện Phúc Lợi. Nhìn người đàn ông cao lớn trước mắt, viện trưởng lần đầu tỏ vẻ lạnh nhạt. Trước tiên bảo các thầy cô khác đưa bọn trẻ đi, rồi mới ngồi xuống ghế. Trương tiên sinh, mời ngồi. Có chuyện gì muốn hỏi tôi sao? Trương Nhược Nam cũng không muốn để ý đến thái độ xa cách đó. Chỉ nhìn đối phương, viện trưởng. Tôi muốn hỏi, có biết Hứa Vân Uyển hiện giờ đang ở đâu không? Anh ta vốn muốn nói, nhà mấy ngày nay không có tôi, mọi chuyện đều rối tung lên. Nhưng nghĩ đến thân phận của người trước mắt, lại nuốt những lời ấy vào. Trong mắt viện trưởng lóe lên một tia mỉa mai. Kết hôn 5 năm, mà Trương Nhược Nam chỉ gọi tôi là cô ta. Trong lòng ông thoáng hiện chút đau xót, rồi lại hóa thành nhẹ nhõm. Nhẹ nhõm vì tôi đã sớm báo ân xong, dứt khoát ly hôn. Nếu không thì với người như thế này, thật sự không xứng để đi hết cuộc đời. Viện trưởng chẳng buồn liếc nhìn Trương Nhược Nam, tiếp tục xử lý công việc của mình. Cậu đã kết hôn với Hứa Vân Uyển 5 năm, còn không biết cậu ấy đi đâu. Tôi thì làm sao biết được. Trương tiên sinh, mời về cho. Bị từ chối thẳng thừng,
Trương Nhược Nam đập mạnh tay lên vô lăng, gọi tên Hứa Vân Uyển. Anh ta vẫn luôn nghĩ tờ ly hôn mà tôi để lại. Chỉ là tôi đang giận dỗi. Nhưng giờ thì tôi đã hủy số điện thoại. Và không ai biết tôi đang ở đâu. Anh ta đành phải thừa nhận. Tôi thật sự muốn ly hôn với anh ấy. Nhưng trong lòng anh ta đầy tiếc nuối. Rõ ràng trước đây tôi rất yêu anh ta. Vậy sao lại quyết định rời xa anh ta dứt khoát đến vậy? Đúng lúc đó, điện thoại bên cạnh vang lên. Nghe máy, tiếng yếu ớt của mẹ anh ấy truyền đến. Nhược Nam, về một chuyến đi. Mẹ có chuyện muốn nói với con. Mẹ anh ấy nhìn người trước mặt, thở dài. Giờ con và Hứa Vân Uyển đã ly hôn. An Dật cũng ly hôn trở về nước. Con và An Dật. Trương Nhược Nam vội ngắt lời mẹ anh ấy. Con chưa đồng ý ly hôn với Hứa Vân Uyển. Mẹ anh ấy ngạc nhiên mở to mắt, lôi từ ngăn kéo ra một cuốn giấy chứng nhận ly hôn. Nhưng các con đã có giấy chứng nhận ly hôn rồi. Hứa Vân Uyển không nói cho con biết sao? Nhìn thấy trong mắt anh ta thoáng qua nét bối rối, mẹ anh ấy càng thêm hoang mang. Anh ta lúc đó tưởng rằng tôi chỉ chưa nói chuyện tôi ra nước ngoài. Ai ngờ ngay cả chuyện ly hôn cũng không nói. Vậy họ đã ký giấy ly hôn như thế nào? Trương Nhược Nam nhìn chằm chằm vào giấy chứng nhận ly hôn trước mặt tôi. Ngọn lửa cháy rực trong lồng ngực, đã cháy đến tận đáy mắt anh ta. Anh ta chỉ nghĩ, tôi chỉ ký giấy thỏa thuận ly hôn với anh ta. Thời gian tĩnh tâm 1 tháng tính từ lúc nhận giấy chứng nhận. Có nghĩa là hơn 1 tháng trước, tôi đã chuẩn bị ly hôn với anh ta. Mẹ anh ấy nhìn tôi với ánh mắt nghi hoặc. Anh ta thản nhiên đáp vài câu, hỏi tại sao mẹ lại muốn mai mối cho anh ta với An Dật. Mẹ anh ấy cười. Lúc trước anh đã phải khóc vì An Dật nhiều đến vậy. Giờ cậu ấy đã về nước. Hứa Vân Uyển cũng ly hôn với con rồi. Trước đây người ta đều nói anh không hợp với An Dật. Giờ hai người đều ly hôn. Mọi người lại nói họ rất xứng đôi. Anh ta trong lòng vô cùng khó chịu. Nhưng tôi chưa từng đồng ý ly hôn với Hứa Vân Uyển. Khi nghe nói tôi ly hôn, anh ta bỗng hoảng loạn. 5 năm qua anh ta đã quen với việc được tôi chăm sóc. Không dám tưởng tượng nếu không có tôi thì sẽ thế nào. Hơn nữa tôi yêu anh ta như sinh mệnh. Ly hôn chắc chắn chỉ là giận dỗi. Còn về An Dật, là bạch nguyệt quang của anh ta thuở nhỏ. Anh ta thật sự thích, nhưng dường như không thể buông bỏ tôi. Thấy anh ta phân vân, mẹ anh ấy lấy từ ngăn kéo một tờ giấy. Thấy dòng chữ hợp đồng báo ân cùng chữ ký của tôi. Trương Nhược Nam mở to mắt. Mẹ ơi, điều này nghĩa là gì? Mẹ anh ấy không muốn giấu chuyện với mọi người. Ngay trước khi An Dật kết hôn và ra nước ngoài, anh ta trở nên suy sụp. Mẹ muốn tìm người giúp anh ta thoát ra. Hứa Vân Uyển đúng lúc cần báo ân. Chúng tôi bàn bạc rồi ký thỏa thuận. Cô ấy sẽ bên con 5 năm. Giúp con quên đi mối tình đó. Thật lòng mà nói 5 năm qua cô ấy làm rất tốt. Nhưng anh ta luôn gọi tôi là chị gái. Cũng như đang nhắc nhở anh ấy vậy. Mẹ anh ấy vốn dự định nếu An Dật cả đời không trở về, sẽ coi tôi là con dâu thật sự. Ai ngờ hợp đồng 5 năm vừa hết, An Dật đã về. Con bé cũng vì gặp con ta mà gặp tai nạn. Anh ta vẫn đang do dự không biết nói sao. Thì Hứa Vân Uyển đề nghị ly hôn rút lui. Trương Nhược Nam không nghe gì nữa. Anh ta siết chặt hợp đồng báo ân trong tay. Đôi tay liên tục run rẩy, đầu óc trống rỗng. Hóa ra 5 năm qua, sự tốt bụng của tôi dành cho anh ta chỉ vì báo ân. Tôi chưa từng yêu anh ta thật lòng. An Dật về nước, tôi liền nóng lòng muốn ly hôn. Nhưng ánh mắt tôi dành cho anh ta không phải giả tạo. Nếu tôi không yêu anh ta, sao tôi lại nhảy xuống biển vì anh? Sao tôi lại đối xử tốt với anh suốt 5 năm? Nhìn vào hợp đồng, nội dung rõ ràng liệt kê việc tôi phải làm cho anh ta. Từ việc chịu trách nhiệm cho sinh mạng, cho đến chăm lo mọi việc trong nhà. Mỗi chút tốt của tôi dành cho anh ta đều vì hợp đồng. Không hề có một chút tình cảm riêng tư nào. Phần cuối cùng trong tâm trí Trương Nhược Nam bị dập tắt. Cơn giận dữ như lũ lụt cuốn tràn vào mắt anh ta. Với tiếng xé rách, hợp đồng trong tay anh ta thành bụi mịn. Trong mắt mẹ anh ấy, tôi luôn bình tĩnh và tự chủ. Chỉ vì An Dật kết hôn và ra nước ngoài mà mất kiểm soát một lần. Đây là lần thứ 2 vì người khác mà tức giận như vậy. Lời muốn nói bị nuốt lại. Trương Nhược Nam hít mấy hơi sâu, cố ép bản thân bình tĩnh lại. Nếu Hứa Vân Uyển đã ký hợp đồng với mẹ, thì việc cậu ấy rời đi chắc chắn mẹ cũng biết. Anh ta ngẩng đầu nhìn mẹ, ánh mắt mang chút nghi vấn. Mẹ biết Hứa Vân Uyển đang ở đâu chứ? Mẹ anh ấy nhìn anh ta lâu. Biết tôi tự lo vé máy bay đi nước ngoài, nhưng đã dặn anh không được tiết lộ tung tích của tôi. Bà nhìn con gái với vẻ khó xử. Xin lỗi, mẹ không thể nói cho con biết. Rồi cười khổ, dù mẹ có nói cũng chẳng có ích gì. Hứa Vân Uyển hoàn toàn không đến nước mà tôi đã sắp xếp cho cậu ấy học. Trong mắt Trương Nhược Nam tràn đầy thất vọng.
Anh ta không ngờ tôi lại quyết liệt rời đi như vậy. Mẹ anh ấy ngoài tiếc nuối ra chẳng có cảm xúc gì khác. Chỉ dò hỏi xem tôi và An Giật. Tiếng chuông điện thoại chói tai vang lên. Nghe máy, tiếng Trương Giao lo lắng truyền tới. Anh ơi! Anh mau về đi. An Giật gặp chuyện rồi. Khi Trương Nhược Nam về đến nhà, anh thấy vài người ngoại quốc đứng ngoài biệt thự. Người đàn ông đứng đầu có nét mặt lạnh lùng. Đang lạnh lùng nhìn An Giật đang ôm mặt khóc. Trương Nhược Nam liếc một cái nhận ra đó là chồng cũ của An Giật. Anh vội đi tới. Trương Giao thấy anh, vội vã ra hiệu. Anh ơi! Mọi người đều nhìn anh ấy. Đặc biệt là chồng cũ của An Giật. Anh ta nhìn anh từ đầu đến chân. Ánh mắt áp lực đó khiến Trương Nhược Nam trong lòng cảm thấy khó chịu. Trương Nhược Nam tiến đến trước mặt An Giật. Nhìn người phụ nữ trước mặt, anh đến nhà họ Trương có việc gì? Hạ Hoài Ngọc cười lạnh nhìn anh ta, tôi đến làm gì? Chẳng phải anh là người rõ nhất sao? Tôi và An Giật kết hôn 5 năm. Anh cứ quấy rầy cậu ấy. Nói thật, chúng tôi có thể ly hôn. Cũng nhờ không ít vào sự giúp đỡ của anh đấy. Trương Nhược Nam bối rối không nói nên lời. Vậy thì, Trương Nhược Nam 5 năm qua mỗi tuần đều ra nước ngoài. Lén lút đến thăm An Giật. Nhưng anh ta luôn giấu rất kỹ. Món quà cũng đều là đồ thông thường. Hạ Hoài Ngọc nhìn anh như kẻ ngốc. Dù anh và An Giật cưới vội vàng, nhưng lúc đầu anh thật lòng yêu cậu ấy. Cho đến khi anh hoàn toàn làm chủ công ty gia đình, bắt đầu dọn dẹp trong gia tộc, bận rộn hơn, mới bỏ bê An Giật. Nhìn những bài đăng trên mạng xã hội của anh ta, anh muốn giải thích cho cậu ta hiểu, nhưng lại bị vô số cuộc gọi chặn lại. Đúng khoảng thời gian đó, bỗng nhiên có nhiều món quà lạ xuất hiện bên ngoài nhà An Giật. Kiểm tra camera mới biết là Trương Nhược Nam lén để những món quà đó trước cửa nhà họ. Một cơn tức giận không tên dâng trào trong lòng. Anh ta ném tất cả những món quà đó trước mặt An Giật và xảy ra vô số tranh cãi. Cuối cùng, An Giật lén ly hôn với anh ta rồi về nước. Hạ Hoài Ngọc nhìn người trước mặt, thật là người có giáo dưỡng. Chồng mình còn có rồi, mà vẫn luôn nghĩ về chồng người khác. Một câu nói khiến sắc mặt Trương Nhược Nam trắng bệch. Tôi đã ly hôn rồi. An Giật sau lưng bỗng ngẩng đầu nhìn anh. Ánh mắt ngạc nhiên. Từ nhỏ đến lớn, cậu ấy đều biết Trương Nhược Nam thích mình. Nhưng cậu chỉ xem anh ta là anh trai. Đêm hôm biết từ bạn bè. Anh ta định tỏ tình với mình. Lúc đó cậu đang định đưa bạn gái về nhà ra mắt. Để tránh ngại ngùng, cậu mới kết hôn với Hạ Hoài Ngọc rồi ra nước ngoài. Có lẽ vì kết hôn quá gấp. Ban đầu Hạ Hoài Ngọc thật lòng yêu cậu. Nhưng sau đó công việc dần trở nên bận rộn. Thêm vào đó mấy người đàn ông bên ngoài. Có những lời thách thức vô ý thức. Cùng lời giải thích muộn màng của anh. Cuộc hôn nhân dần rạn nứt. Những bài đăng trên mạng cũng bị Trương Nhược Nam xem. Nên mới có những món quà bên ngoài nhà cậu ấy. Anh biết Trương Nhược Nam cũng đã kết hôn. Cũng hiểu những hành động của mình sẽ gây rắc rối lớn cho hôn nhân của hai gia đình. Nên mới tính chuyện lén lút xử lý hết quà tặng. Ai ngờ hôm bỏ đi lại bị Hạ Hoài Ngọc bắt gặp. Những mâu thuẫn tích tụ bấy lâu bùng phát. Sau đó cô ta lén ly hôn rồi về nước. Cha mẹ lại ở nước ngoài không thể chăm sóc. Khi anh ta muốn ở khách sạn của gia đình, bỗng nghe tin ly hôn từ đâu đó. Trương Nhược Nam chạy đến tìm cô ta. Cô ta vốn nhút nhát. Việc táo bạo nhất từng làm là lén lút ly hôn với Hạ Hoài Ngọc. Trước sự quan tâm của Trương Nhược Nam, cô ta kiên quyết từ chối và nói có nơi để ở rồi. Nhưng Trương Nhược Nam như không nghe thấy, cứng rắn đưa cô ta về nhà họ Trương. Khi anh ta tưởng rằng Hứa Vân Uyển không muốn cô ta ở lại, cô ta trong lòng mừng thầm, nghĩ rằng có thể thoát khỏi đây. Ai ngờ Hứa Vân Uyển lại đồng ý. Sau đó khi nhà được sửa xong, anh ta nhân lúc Hứa Vân Uyển không có nhà mà lén dọn ra ngoài. Dù là bạn bè nhiều năm, anh ta cũng không muốn phá vỡ tình bạn. Nhưng mỗi lần từ chối, lại bị Trương Nhược Nam hiểu sai thành ý khác. Điều này khiến anh ta rất phiền lòng. Nghe tin Hứa Vân Uyển và tôi ly hôn rời đi, cô ta trong lòng lại thêm chút day dứt. Cô ta không nên về nước. Hạ Hoài Ngọc không thèm nhìn Trương Nhược Nam, kéo An Giật ra khỏi sau lưng anh ta. An Giật, Trương Nhược Nam định giành lại, nhưng bị vệ sĩ do Hạ Hoài Ngọc dẫn đến chặn lại trước mặt. An Giật nói, trước kia những chuyện đó là lỗi của tôi. Tôi xin lỗi anh. Tôi đảm bảo, sau này sẽ không để chuyện như vậy xảy ra nữa. Bây giờ cô có muốn về nhà với tôi không? Còn về thỏa thuận ly hôn, tôi đã xin rút lại rồi. An Giật đầy do dự. An Giật đừng đồng ý với anh ta. Ánh mắt Trương Nhược Nam hiện rõ sự hoảng loạn. Anh ta hiểu rõ, An Giật đã từng chịu tổn thương tình cảm vì Hạ Hoài Ngọc trong mấy năm qua. Nếu cô ta trở lại, chẳng phải là tự chuốc lấy bi kịch sao? Bên cạnh, Trương Giao cũng liên tục gật đầu. Đúng vậy An Giật. Anh tôi mới là người tốt nhất.
An Giật nhìn bàn tay bị Hạ Hoài Ngọc nắm chặt, hít một hơi sâu, ngẩng đầu nhìn tôi, Nhược Nam, cảm ơn anh đã chăm sóc những ngày qua. Một câu nói khiến trái tim của Trương Nhược Nam vỡ nát hoàn toàn. An Giật cắn môi, từ nhỏ đến lớn, tính tôi vốn nhu nhược dễ bị bắt nạt, không biết từ chối, anh luôn giúp tôi. Tôi rất biết ơn anh. Giờ tôi có dũng khí từ chối, nhưng vì sợ hãi nên luôn khóc mỗi khi từ chối. Nhưng trong mắt anh lại thành ý khác. Tôi xin lỗi về những hiểu lầm đó. Hứa Vân Uyển là người tốt, tôi cũng muốn xin lỗi cô ta. Trương Nhược Nam, chúng ta đừng gặp lại nhau nữa đi. Không rõ màn kịch này kết thúc ra sao. Khi đám đông tan đi, biệt thự chỉ còn lại Trương Nhược Nam một mình. Nhìn con gái lại trở nên suy sụp. Mẹ anh ấy vừa giận vừa thương, giận vì mỗi lần đều vì chuyện tình cảm mà thành ra như thế này. Thương vì sức khỏe con ngày càng kém đi, lần này không còn ai như tôi kéo con ra khỏi tình cảnh đó nữa. Liên tiếp những cú sốc khiến Trương Nhược Nam như biến thành một người khác. Những tin đồn đó cũng được cư dân mạng truyền sang tận bên kia đại dương. Khi tôi bước ra từ phòng tranh, bạn bè đi cùng đang cầm điện thoại cho tôi xem tin đồn về Trương Nhược Nam. Hứa Vân Uyển, nhanh xem này. Bạn tôi vừa ôm kịch vừa liếc màn hình, rồi thở dài, đó là phản ứng của cô à? Bạn tôi nhìn tôi khó hiểu. Tôi chỉ biết bất lực nhún vai. Thế thì cô muốn tôi phản ứng sao? Thế giới này nhỏ bé, chuyện của tôi ai cũng rõ. Dù sao lúc đó Trương Nhược Nam vì tình mà gặp tai nạn, rồi bị dính chuyện anh ta lấy người khác ầm ĩ khắp nơi. Cả những chuyện tôi làm họ cũng biết phần nào. Nhưng phản ứng của họ, so với phản ứng của đám người bên cạnh Trương Nhược Nam, thật khác biệt trời vực. Một người tốt như Trương Nhược Nam mà không biết trân trọng, lại đi quấn lấy chồng người khác. Quả thật không biết xấu hổ. Bạn tôi thổi phồng vung tay, mặt đầy tức giận, muốn tôi nghe lời cô. Ghét anh ta đến mức muốn tát anh ta mấy cái. Tôi xuất thân hiền lành. Từ lúc tôi đi du học, tôi không còn bận tâm chuyện trong nước nữa. Đêm khuya khi tôi hoàn thành bức tranh cuối cùng, tiếng chuông chói tai đột nhiên phá tan sự yên bình. Là điện thoại của bạn cùng lớp gọi về nước. Vừa nghe máy, bên kia vang lên giọng bạn háo hức, Hứa Vân Uyển. Hứa Vân Uyển, tôi nói với cô, Trương Nhược Nam phát điên rồi. Phát điên rồi. Tôi nhíu mày, mới biết, từ khi tôi ly hôn và ra nước ngoài, cộng thêm Bạch Nguyệt Quang theo chồng cũ trở về Mỹ, Trương Nhược Nam trở nên suy sụp. Cả ngày thu mình ở nhà uống rượu. Nếu trước đây, tôi đã nấu sẵn nước giải rượu cho anh ta, giờ không có tôi chăm sóc chu đáo, anh ta lại bỗng nhớ tới tôi tốt như thế nào. Cùng với sự ngưỡng mộ của người khác dành cho tôi, anh ta càng muốn tìm tôi dữ dội hơn. Đáng tiếc tôi không đến nước mà mẹ anh ấy sắp xếp. Anh ta còn không biết tôi ở đâu để tìm tôi. Anh ta thậm chí còn bỏ bê công ty, thậm chí dọn dẹp sạch sẽ hết những người đã từng làm tổn thương tôi. Ngay cả Trương Giao ngày trước không ưa tôi, cũng bị anh ta ép chuyển sang Úc. Chuỗi hành động điên cuồng đó, không phải là phát điên thì là gì? Tôi nghịch những bông hoa hồng trên bậu cửa sổ, hạ thấp ánh mắt. Từ ngày nhận báo ân, tôi chỉ coi Trương Nhược Nam như một nhiệm vụ, chỉ muốn nhanh chóng báo ân xong, nhanh chóng rời đi. Ngày đi nước ngoài, ban đầu tôi định đến nước mà mẹ anh ấy sắp xếp, nhưng sau khi hạ cánh, tôi lại mua vé sang Ý. Từ đó, tôi dồn hết tâm huyết cho sự nghiệp riêng, hoàn toàn không quan tâm chuyện của Trương Nhược Nam nữa. Giờ nghe tin về anh ta, tôi chỉ nghĩ một câu, tình cảm đến muộn chẳng đáng giá một xu. Hơn nữa tôi không yêu anh ta, sao lại quan tâm đến hối hận của anh ta? Tôi vẫn ôm giá vẽ đến phòng tranh. Ra ngoài đã thấy bạn thân Nhiệt Nồng đứng ở cửa chờ tôi. Nhận lấy bánh mì trong tay bạn, tôi đưa món quà sinh nhật đã chuẩn bị cho bạn. Hai người vừa đi vừa nói chuyện. Đến phòng tranh, bị báo tin lớp vẽ hôm nay bị hủy, bởi vì có một vị nhân vật tầm cỡ về mỹ thuật rất nổi tiếng sẽ đến trường diễn thuyết. Chúng tôi cất giá vẽ lại, đi tới trường. Trong giảng đường bậc thang chật kín người, tôi và Nhiệt Nồng chen chúc, cuối cùng giành được 2 chỗ ngồi cuối cùng. Cùng với tiếng gõ cửa vang lên, lớp học nhanh chóng yên tĩnh lại. Khi nhìn thấy người đến, lớp học vốn sôi động bỗng chốc im lặng, chỉ vì vị đại thụ sắp diễn thuyết quá đẹp trai. Trong giới nghệ thuật, chúng tôi đã gặp không ít người đẹp trai, nhưng không ai so được với người đàn ông trước mặt. Chỉ mình tôi khi nhận ra người đó bỗng nín thở, bởi vì người này tôi quen biết, lâu rồi không gặp. Hứa Vân Uyển. Người trước mắt cười rạng rỡ nhìn tôi, khiến mắt tôi vô tình đỏ lên. Phó Trường Thâm, là người cùng tôi lớn lên trong cô nhi viện. Thanh Mai Trúc Mã, anh hơn tôi vài tuổi, nên là hai người cùng nhau bảo vệ tôi. Chỉ có số phận khác biệt, anh và Thành Lạc lần lượt được gia đình có tình thương nhận nuôi.
Chỉ mình tôi ở lại Viện Phúc Lợi. Cuối cùng được nhà họ Trương tài trợ. Nhìn cô gái gầy yếu trước mắt, Phó Trường Thâm đầy vẻ thương cảm. Ngày xưa dưới sự chăm sóc của anh và Thành Lạc, tôi cũng từng là đứa trẻ hạnh phúc. Chỉ là số phận trêu người. Anh và Thành Lạc lần lượt được người ta nhận nuôi. Lúc đó mọi người còn nhỏ, cũng không có liên lạc. Ba người cứ thế mất liên lạc. Bao năm qua anh luôn tìm kiếm hai người kia. Cuối cùng chỉ tìm được Thành Lạc. Cho đến khi anh xem trên website nhà họ Trương, thấy tin Trương Nhược Nam kết hôn, mới biết tôi đã cưới Trương Nhược Nam. Anh cũng biết những chuyện Trương Nhược Nam làm, ngày càng thương cảm cho tôi. Người vốn hoạt bát vui vẻ, bị cuộc hôn nhân này hành hạ đầy thương tích. Tìm mọi thông tin và khi biết tôi sang Ý học tập, anh và Thành Lạc bàn nhau chuyển đến Rome. Hai người nói chuyện lâu, tôi mới biết anh và Thành Lạc đã kết hôn. Hai người cũng chuyển đến Rome để sớm gặp tôi. Lần này tôi không thể chịu đựng nữa, muốn xả hết những ấm ức năm tháng. Buổi tối gặp Thành Lạc, tôi vừa ngưng khóc thì lại khóc tiếp. Ba người nói chuyện rất lâu. Anh bê món tôi thích ăn đến trước mặt tôi, quan tâm hỏi Hứa Vân Uyển, sau này cậu có kế hoạch gì không? Tôi ăn miếng cuối cùng trong dĩa bít tết, lắc đầu nói tạm thời chưa có. Bây giờ chỉ nghĩ tốt nghiệp trước, rồi tổ chức triển lãm tranh của riêng mình, hoặc tìm một công việc mình thích. Còn về nước, ánh mắt tôi thoáng bối rối. Về nước à? Chắc chắn sẽ về thăm viện trưởng. Bởi vì ngày tôi chia tay viện trưởng, ông đã bí mật bỏ tiền vào túi tôi. Nhưng về nước cũng có nghĩa phải gặp lại Trương Nhược Nam. Nhớ đến những hành động điên rồ anh ta làm, mày tôi lại cau lại. Hai vợ chồng nhìn nhau, vội chuyển đề tài, ăn cơm đi. Việc sau tính sau. Chúng tôi sẽ luôn ủng hộ cậu. Chớp mắt lại là một mùa thu sâu. Tôi đến lễ tốt nghiệp của mình. Nhìn cảnh tượng trước mắt, tràn đầy cảm xúc. Lễ tốt nghiệp muộn 5 năm do tôi phải trả ơn cho nhà họ Trương. Cuối cùng cũng được tôi chờ đợi. Hứa Vân Uyển tốt nghiệp rồi. Hứa Vân Uyển tốt nghiệp rồi. Bạn bè lần lượt tặng hoa chúc mừng tôi, khiến mắt tôi lại đỏ lên. Bữa ăn cuối cùng với bạn bè, tôi cũng uống vài ly. Rượu đắng xé cổ họng. Một nỗi chua xót dâng lên tâm đầu. Nghĩ đến sau này khó gặp nhau. Mọi người vừa khóc vừa cười đến khuya. Một tuần sau tôi thu dọn hành lý, chia tay bạn bè ở đây, theo Phó Trường Thâm và Thành Lạc về nước. Không phải về ở lâu dài, chỉ là tạm thời. Một là về thăm viện trưởng, hai là theo nhờ bạn bè, cùng anh tổ chức triển lãm tranh. Nhìn viện trưởng sau vài năm không gặp, mắt tôi lại đỏ hoe. Viện trưởng xoa tay tôi, nghe tôi hoàn thành việc học, thực hiện ước mơ của mình, mắt tràn đầy niềm vui. Đang nói chuyện, viện trưởng bất ngờ nói, đúng rồi, con sang nước ngoài không lâu. Trương Nhược Nam đã đến viện tìm tôi, hỏi tung tích con. Lâu ngày không nghe tên Trương Nhược Nam, tôi thoáng ngẩn người. Viện trưởng vẫn ở bên tôi nói tiếp, nhưng nhìn thái độ anh ta, thì biết anh ta không tốt với con, nên tôi không nói cho anh ta biết. Ăn cơm tối với viện trưởng xong, tôi mới trở lại biệt thự giàu có, vì chỉ về nước tạm thời. Phó Trường Thâm và Thành Lạc đưa tôi về nhà họ. Thấy tôi về, chạy đến, vừa quan tâm vừa dẫn tôi vào nhà ăn uống canh. Hai người lại nói chuyện về triển lãm tranh tuần sau rất lâu. Tôi mới về phòng nghỉ ngơi. Tòa nhà nhà họ Trương. Trương Nhược Nam nhìn bức ảnh trên bàn, đờ người rất lâu. 2 năm, tròn 2 năm. Anh ta huy động toàn bộ thế lực nhà họ Trương. Anh ta không tìm được tung tích tôi. Nhìn người trong ảnh hồi trẻ, miệng anh ta khẽ nở một nụ cười cay đắng. Đó là ảnh cưới của anh và tôi. Cũng là bức ảnh duy nhất của chúng tôi sau 5 năm bên nhau. Con người thường chỉ biết trân trọng khi đã mất đi. Giờ anh ta cũng hiểu câu nói đó. Khi tôi mới rời đi, anh ta nghĩ chỉ là quen với việc tôi chăm sóc, nên không quen với sự rời bỏ của tôi. Cho đến khi thấy thỏa thuận báo ân với mẹ tôi, cùng với những chuyện đã xảy ra sau đó, anh ta mới biết, thói quen với tôi đã biến thành tình cảm. Chỉ vì có sự tồn tại của An Dật, nên trước đây anh ta bỏ qua tình cảm ấy. Giờ đến khi anh ta thừa nhận, tôi đã rời khỏi thế giới của anh ta từ lâu rồi. Cánh cửa phòng làm việc bị gõ ngoài. Sau đó trợ lý bước vào, Trương Tổng. Triển lãm tranh của họa sĩ mới sẽ diễn ra ở trung tâm thành phố vào ngày mai. Mời ông đến tham quan. Chỉ sau khi ly hôn, Trương Nhược Nam mới phát hiện, anh ta không hiểu tôi chút nào. Lúc tôi trở về từ chuyến đi sáng tác, anh ta tưởng tôi đột nhiên thích vẽ tranh. Sau đó mới biết tôi học mỹ thuật từ nhỏ. Nếu không phải vì báo ân mà bỏ học ở nước ngoài, tôi đã trở thành một ngôi sao trong ngành. Có lẽ để hiểu tôi hơn, có lẽ cũng để gần tôi hơn một chút. Mỗi lần có triển lãm tổ chức, anh ta đều đi xem. Mặt khác,
Bạn học đã gửi danh sách báo chí và doanh nhân được mời tham dự triển lãm, để tôi có thể chuẩn bị. Khi nhìn thấy tên Trương Nhược Nam trong danh sách, tôi thoáng chốc ngẩn người. Bạn học thấy vậy vội nói, nếu không muốn gặp anh ta, cậu có thể không ra trả lời phỏng vấn. Tôi cười lắc đầu, không sao đâu. Ngay từ ngày tôi về nước, tôi đã biết rồi chúng tôi sẽ gặp nhau một ngày nào đó. Trốn được ngày mùng 1 cũng trốn không thoát ngày rằm. Hơn nữa tôi có gì phải sợ. Tôi đã trả hết nợ nhà họ Trương. Giờ chúng tôi chỉ là người lạ. Ngày triển lãm, khách đến nườm nượp. Theo biển chỉ dẫn vào phòng tranh, Trương Nhược Nam cũng có mặt trong đó. Mấy năm nay anh ta đi xem rất nhiều triển lãm, cũng phần nào hiểu về các bức tranh treo trên tường. Mỗi bức tranh đều rất đẹp. Cho đến khi bức tranh này xuất hiện, không có đường nét thừa thãi, chỉ là cảnh núi rừng trải rộng. Bảng tên bên cạnh, viết tên bức tranh là Tự Do. Anh ta bất giác nhớ đến tôi. 5 năm chung sống, tôi luôn quẩn quanh bên anh ta. 24 tiếng một ngày đợi anh ta về nhà. Mất đi bản thân mình, không còn chút tự do nào. Rõ ràng đó là điều bình thường nhất, nhưng lại thành điều xa xỉ với tôi. Bỗng có giọng nam quen thuộc vang bên tai anh ta. Anh ta theo tiếng gọi nhìn lại. Một cái nhìn, anh ta thấy người mình luôn nhớ mong. Chốc lát, thế giới bỗng trở nên yên lặng. Trong tim chỉ còn người trước mặt. Tôi, Trường Thâm. Nghiêm cười rạng rỡ, giới thiệu tác phẩm của mình trước mặt mọi người. Hứa Vân Uyển nhíu mày nhẹ. Chưa kịp quay lại thì đã bị ôm chặt. Hương nước hoa ngọt ngào lan tỏa nơi mũi. Trương Nhược Nam ôm chặt tôi, cơ thể run rẩy không ngừng. Hứa Vân Uyển, Hứa Vân Uyển, cô cuối cùng cũng đã về. Tôi vừa muốn đẩy ra, bóng người đã lao tới trước, một tay xé rời người phụ nữ. Hứa Vân Uyển, em không sao chứ? Tôi lắc đầu. Phó Trường Thâm nhìn người phụ nữ trước mặt, ánh mắt lạnh lùng. Trương Nhược Nam, anh còn mặt mũi nào gặp Hứa Vân Uyển? Nhìn thấy anh ta, Phó Trường Thâm lại nhớ đến những tổn thương tôi chịu đựng suốt 5 năm. Lòng càng thêm tức giận. Trương Nhược Nam định nói gì đó. Tôi bước tới ngăn lại. Anh ơi, chúng ta nói chuyện nơi khác đi. Tôi không muốn. Cuộc triển lãm mà tôi và bạn tôi vất vả chuẩn bị họ phá hỏng. Quán cà phê tầng 2. Phó Trường Thâm chắn trước mặt tôi và Trình Duyệt. Chất vấn Trương Nhược Nam. Hứa Vân Uyển và anh đã ly hôn. Tại sao còn đến làm phiền cậu ấy? Trương Nhược Nam nhìn tôi lạnh lùng. Tim như bị siết chặt. Đau đến không thở nổi. Tôi chưa từng dùng bộ mặt này để đối mặt với anh ta. Lần đầu gặp lại tôi, anh ta có nhiều điều muốn hỏi, nhưng cuối cùng chỉ hỏi một câu, Hứa Vân Uyển, tại sao lại ly hôn với tôi? Trình Duyệt ngán ngẩm lăn mắt. Câu hỏi ngu ngốc gì vậy? Tôi bình tĩnh nhìn anh ta. Báo ân xong rồi. Tất nhiên tôi phải rời đi. Ngay từ khi anh ta ký thỏa thuận ly hôn, tôi biết việc báo ân của tôi sẽ xuất hiện trước mặt anh ta. Nên 5 năm anh ta đối xử tốt với tôi, tất cả đều là vì báo ân sao? Trương Nhược Nam siết chặt tay, run rẩy mở miệng nói. Tôi vẫn bình tĩnh, như nhớ ra điều gì đó, rồi nói tiếp. Kể từ khi mẹ anh ấy bắt tôi ký vào hợp đồng báo ân, quan hệ của chúng ta chỉ là báo ân mà thôi. Tôi luôn nhắc nhở bản thân, nên ngay sau khi ký xong, tôi lập tức chuẩn bị một bản thỏa thuận ly hôn. Nói thật thì, Trương Nhược Nam là người đàn ông đầu tiên tôi từng quen. Chưa ra xã hội đã phải cưới. Tâm tư đơn giản của tôi, sợ bị 5 năm giả tạo kia mê hoặc, nên đã chuẩn bị sẵn bản ly hôn từ rất sớm. Mỗi lần cảm thấy sắp rung động vì anh ta, tôi lại lấy bản ly hôn ra, nhắc nhở mình về quan hệ và khoảng cách giữa hai người. Có từng cố gắng yêu Trương Nhược Nam không? Có thể có, nhưng tình cảm vừa chớm nở. Anh ta đã vì An Dật mà bỏ tôi lần này đến lần khác. Người bình thường cũng mệt mỏi, chứ đừng nói là tôi người làm báo ân. Tôi không ghét anh ta đã là quá tốt rồi. 5 năm, thời gian dài cũng dài. Lâu đến mức tôi nghĩ đời này sẽ như vậy mãi. Nhưng ngắn lại chỉ là khoảnh khắc. Tôi đã hoàn toàn thoát khỏi anh ta. Ra nước ngoài không chút cảm xúc mà cũng thực tế. Câu này nối tiếp câu kia. Mặt Trương Nhược Nam ngày càng tái nhợt. Trương Nhược Nam, tôi chưa từng và cũng sẽ không bao giờ yêu anh. Tôi chỉ có báo ân. Phản ứng của anh ta tôi không quan tâm. Tôi chỉ muốn nhanh chóng giải quyết việc này, rồi tập trung vào triển lãm tranh. Trương Nhược Nam định tiến lên ngăn tôi, nhưng Phó Trường Thâm luôn chắn trước mặt. Anh ta chỉ đành nhìn theo bóng lưng tôi biến mất sau cánh cửa. Buổi triển lãm không bị ảnh hưởng bởi vụ việc nhỏ này. Cuối cùng vẫn diễn ra suôn sẻ. Để chúc mừng tôi, Phó Trường Thâm và Trình Duyệt đã đặt trước một nhà hàng tôi thích. Nhưng thức ăn chưa kịp lên, một bó hoa hồng rực rỡ được gửi đến trước. Xin hỏi ai là cô Hứa? Đây là hoa do anh Trương gửi.
chuyên để chúc mừng cô triển lãm thành công. Tôi không nhận, chỉ để hoa trả lại người gửi. Làm ơn báo cho anh Trương rằng tôi không thích hoa hồng đỏ. Hoa hồng đỏ là loại An Giật thích. Tôi chỉ thích hoa hồng gai. Bầu không khí ấm cúng bỗng trở nên căng thẳng. Người đưa hoa không nhận trả cũng không được. Thấy tôi im lặng lâu, người ấy cuối cùng lặng lẽ bỏ đi. Nhưng điều đó không ảnh hưởng đến Trương Nhược Nam. Anh ta vẫn mỗi ngày gửi một bó hoa hồng gai đến phòng tranh tôi. Mỗi bó hoa trước khi vào phòng đều bị ai đó ném thẳng vào thùng rác. Lại một lần ở triển lãm tranh, Trương Nhược Nam cố chặn tôi lại, muốn hỏi tại sao tôi không nhận hoa của anh. Tôi nhìn anh lâu, bỗng cười mỉa mai, dù sao cũng làm vợ chồng 5 năm, mà anh chẳng hiểu tôi chút nào. Vì tôi không thích anh, nên cũng không thích thứ anh tặng. Trương Nhược Nam, chúng ta chia tay rồi. Tôi đã ly hôn với anh. Anh không phải là người vui nhất sao? Anh hít một hơi sâu, đôi mắt như vỡ một hồ sao. Giọng có chút gấp gáp, bản năng muốn tiến đến giữ tay tôi. Không phải vậy, Hứa Vân Uyển. Tôi không vui khi ly hôn với cô. Tôi đã quen có cô trong đời. Cho đến khi cô rời đi, tôi mới biết người tôi thực sự thích là cô, An Giật. Tôi với cô ta chỉ là vì không cam lòng thuở trẻ. Giờ cô ta cũng rời đi. Sao ta không thể trở lại như xưa? Trước đây ánh mắt tôi thoáng ngơ ngác. Ngày tháng trước kia, mỗi ngày đều là thử thách với tôi. Tôi không muốn trở lại. Tôi né tránh tay anh ta. Giọng lạnh lùng, Trương Nhược Nam. Tự nghe lại lời anh vừa nói đi. Anh chỉ coi tôi là thói quen, như một người giúp việc. Chỉ khác là không ai khác hy sinh mạng sống vì anh như tôi. Anh thật sự nhận ra mình thích tôi chưa? Nghe lại lời ấy, sắc mặt Trương Nhược Nam cũng tái nhợt. Từ năm 18 tuổi vào nhà họ Trương, tôi chưa từng thấy anh ta thất thần đến thế. Trương Nhược Nam luôn tự cao, kiêu ngạo. Nay mặt mày thảm hại. Chỉ vì tôi không chiều theo anh như xưa, mà thẳng thắn chọc thủng lòng anh. Tôi không nhìn lại anh, quay lưng rời đi. Vừa ra khỏi phòng tranh, tôi bất ngờ nhận được điện thoại từ mẹ anh ấy. Nhắc đến mẹ anh ấy, tôi chỉ biết lòng biết ơn, bởi chính mẹ anh ấy đã cho tôi một cơ hội báo ân. Lúc đó tôi sau khi đóng học phí đại học, tôi gần như không còn tiền. Tôi cũng không muốn nợ nhà họ Trương. Có thể dùng 5 năm báo ân để trả hết số tiền nhà họ Trương đầu tư cho tôi. Về tình và lý, tôi đều phải đến gặp họ. Mẹ Trương, Phó Trường Thâm lo lắng nhìn tôi vội vàng nói. Cô đã thanh toán với nhà họ Trương rồi. Không cần thiết phải đến nữa. Nhỡ đâu nhà họ Trương lại gây khó dễ cho cô thì sao? Phó Trường Thâm sau khi được nhận nuôi, cha mẹ nuôi đã cho anh ta thấy nhiều chuyện nhà giàu. Cũng dạy anh nhiều đạo lý, báo ân, dùng giấy để bắt Trương Nhược Nam rời khỏi cảm xúc là một cách. Nhưng mẹ anh ấy nhất quyết vì cậu con trai. Để tôi bỏ học, bỏ tương lai. Trôi dần 5 năm trong hôn nhân. Quá đáng quá sức chịu đựng. Quả nhiên, Trương Nhược Nam nói chuyện xã giao với tôi vài câu, rồi chuyển chủ đề sang Trương Nhược Nam. Lời lẽ đều là mong tôi cho anh ta thêm cơ hội. Phó Trường Thâm nói đúng. Cảm xúc thấp kém của Trương Nhược Nam là do tôi và An Giật gây ra. Nên bắt tôi người vô tội kéo anh ta ra khỏi đó. Máu không còn, tương lai không còn, tự do không còn, mà còn gọi đó là báo ân. Bắt tôi trôi qua 5 năm còn phải biết ơn nhà họ Trương. Trên đời làm gì có chuyện tốt đến thế. Thật ra lúc đầu tôi cũng không muốn. Nếu thuận lợi học xong đại học đi du học, dù chậm hơn báo ân 2 năm, tôi cũng có thể trả đủ cả gốc lẫn lãi khoản đầu tư của nhà họ Trương. Chỉ là mẹ Trương quá chiều con trai, không thể chịu được Trương Nhược Nam chịu khổ nhiều hơn, nên sốt ruột kéo tôi xuống. Cuộc đời con trai bà không thể vì chuyện nhỏ này mà bị hủy hoại. Còn tôi có hối hận không thì chẳng ai quan tâm. Mẹ anh ấy nhìn tôi, trong lòng tràn đầy hài lòng và tiếc nuối. Hài lòng là người thế này làm con dâu nhà họ Trương cũng không tệ. Tiếc nuối là hồi đó Trương Nhược Nam chỉ yêu An Giật, lỡ mất một người con dâu tốt như vậy. Nhưng giờ Trương Nhược Nam đã cắt đứt với An Giật. Nếu tôi có thể trở lại làm con dâu cũng tốt. Nghe xong lời mẹ anh ấy, tôi không nói gì, chỉ đặt thẻ ngân hàng chuẩn bị sẵn lên trước mặt bà. Tiền trong này là gấp đôi số tiền nhà họ Trương đã tài trợ cho tôi lúc trước. Nếu không có báo ân đó, chậm hơn 2 năm tôi cũng có thể trả đủ gốc lẫn lãi cho nhà họ Trương. Nhà họ Trương vốn hay làm việc thiện, tài trợ không chỉ mình tôi. Tiền mỗi lần đều được chuyển thẳng vào thẻ ngân hàng. Mấy năm qua họ cũng không đòi lại báo ân. Có lẽ do tôi quá ngây thơ, tự nguyện đến tận cửa. Giờ nhận ra, cũng chẳng buồn tính toán nhiều nữa. Nói xong tôi không nhìn phản ứng của mẹ anh ấy, cầm thẻ ngân hàng bước ra ngoài. Mẹ anh ấy hơi sửng sốt, trong lòng bỗng dâng lên một cảm giác khó tả. Nhưng nghĩ đến hai gia tộc giàu có đứng sau tôi,
chỉ biết nuốt xuống. Vừa ra khỏi nhà họ Trương, tôi đụng phải Trương Nhược Nam vừa trở về. Hứa Vân Uyển, sao cô lại đến đây? Lời người đàn ông trong giọng có chút tiếc nuối và ngạc nhiên. Tôi cười khẩy. Mẹ Trương muốn tôi như 7 năm trước, bỏ tương lai và sự nghiệp, tiếp tục bên cạnh bà, phí hoài thanh xuân. Mặt Trương Nhược Nam lập tức tái nhợt. Nhớ lại thỏa thuận thấy 2 năm trước, 5 năm báo ân, tôi phải từ bỏ mọi thứ, toàn tâm toàn ý bên anh ta. Người bình thường sống 1 đến 2 năm đã phát điên, chứ nói gì 5 năm. Cộng với thái độ anh ta đối với tôi suốt 5 năm qua, cuộc sống của tôi có thể tưởng tượng được khó khăn đến mức nào. Cơn đau lan khắp người. Anh ta nắm chặt tay. Tôi không còn kiên nhẫn nghe anh ta nói. Không nhìn mặt, đi ngang qua anh ta. Có lẽ vì mùi hoa của tôi, câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.